Chào các bạn, mình đã có trên tay chiếc camera hành trình N5 Dual đến từ thương hiệu DD-Pi. Và trong video này thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu chi tiết về sản phẩm này nhé. Vâng, đầu tiên thì mình sẽ nói về phần thiết kế của chiếc N5 Dual. Với các cái dòng N ấy thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ có một cái thiết kế dạng thanh ngang như thế này và không có màn hình. Và với dòng N thì các bạn sẽ thấy là nó đã có một cái thiết kế gọn gàng hơn rất là nhiều những cái camera hành trình phổ thông rồi. Và cái chiếc N5 này còn được thiết kế tinh chỉnh và gọn gàng hơn nữa. Thế nhưng phải nói chắc chắn với các bạn một điều, đấy là dù gọn đến đâu nó vẫn có một cái thiết kế chưa bằng được cái dòng Mini của DD-Pi, ví dụ như là Mini Pro hay là Mini 5. Thế nhưng mà dòng N thì lại có một cái điểm hay, đấy chính là các bạn có thể lắp đặt được cái camera sau, còn dòng Mini thì không các bạn nhé. Vâng, và với chiếc N5 mới ra của DD-Pi thì đương nhiên DD-Pi cũng sẽ trang bị cho chiếc N5 này rất là nhiều những cái công nghệ mới. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu chi tiết về các cái công nghệ được tích hợp ở trên chiếc N5 Dual. Vâng, đầu tiên thì chắc chắn là một cái tính năng rất quan trọng, đấy là khi mà chúng ta lắp đặt cái bộ hardware kit cho chiếc N5 Dual này thì các bạn sẽ kích hoạt được cái tính năng hỗ trợ đỗ xe an toàn. Và cái tính năng này nó hay như thế nào thì các bạn có thể chú ý ở trên phần đề xuất của video. Mình sẽ để lại cái link video mà mình giới thiệu chi tiết về cái tính năng này rồi. Tuy nhiên thì các bạn phải mua một cái bộ hardware kit rời, sau đó thì chúng ta thực hiện lắp đặt đấu vào cầu chì của xe hay là cổng OBD thì chúng ta mới kích hoạt được. Vâng, và tiếp đến thì N5 Dual này có một cái tính năng cũng rất là thú vị, đấy là cái tính năng Effect. Khi mà chúng ta sử dụng cái phần mềm DD-Pi trên điện thoại ấy, thì các bạn có thể xem được cái tốc độ di chuyển của xe phía trước này, hay là cái khoảng cách của xe phía trước với xe của chúng ta là bao nhiêu. Thì mình cũng đã có một cái video nói riêng về cái tính năng Effect của chiếc N5 rồi. Các bạn có thể lên kênh của mình để tìm hiểu nhá. Và ngoài ra thì trên cái ứng dụng của DD-Pi với chiếc N5 Dual này thì các bạn cũng có thể sử dụng được một cái tính năng, đấy là xem lại hành trình. Cái hành trình này thì nó không giống như là cái tính năng giám sát hành trình mà chúng ta hay lắp trên các cái xe dịch vụ đâu, mà cái xem lại hành trình này đơn giản, nó sẽ dựa theo cái tọa độ và tốc độ ghi lên video, sau đó thì nó sẽ vẽ lại cái hành trình di chuyển của chúng ta trong một cái khoảng nhất định dựa trên cái video. Và đương nhiên thì mình cũng đã có video giới thiệu về tính năng này rồi. Vâng, tiếp đến thì cái chiếc N5 này được áp dụng một cái công nghệ từ cái sản phẩm cao cấp nhất của DD-Pi, đấy là X5 Pro, áp xuống cái mã N5 này, đấy chính là 2 bộ nhớ lưu trữ. Vâng, nếu như các bạn để ý với cái mẫu Mini 5 của DD-Pi ấy thì nó sử dụng bộ nhớ trong. Rất hay ở cái chỗ là nó sẽ không gặp phải những cái mức độ tương thích hay là trục trặc trong cái quá trình lưu hình giống như là những cái chiếc cam sử dụng thẻ nhớ cắm ngoài. Thế nhưng cái điểm dở của những cái bộ nhớ trong ấy, đấy chính là không thay đổi được bộ nhớ lưu trữ. Ví dụ như là mình đi ít chẳng hạn thì với bộ nhớ 64GB là đủ. Thế nhưng mà các bạn di chuyển nhiều, các bạn có nhu cầu lưu được cái thời gian dài hơn thì bộ nhớ trong lại không thay đổi được. Nhưng với cái chiếc N5 Dual này khác các bạn nhé. Vừa có bộ nhớ trong, chúng ta lại vừa có bộ nhớ ngoài. Nghĩa là ở trên cái chiếc N5 Dual này thì các bạn sẽ được tích hợp 32GB bộ nhớ trong. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có khe cắm thẻ nhớ. Nếu như các bạn có nhu cầu lưu trữ lên tới 128GB, 256GB thì các bạn cứ cắm cái thẻ nhớ vào, lưu hình được thời gian rất là dài. Rồi, và tiếp đến thì chúng ta sẽ nói tới cái tính năng ADAS. Nếu như các bạn mua cái chiếc N5 Dual này nguyên hộp thì sẽ không có tính năng ADAS các bạn nhá. Các bạn sẽ chỉ có một cái tính năng duy nhất, đấy là cảnh báo xe phía trước di chuyển. Với những cái dòng camera hành trình khác ấy thì cái tính năng cảnh báo xe phía trước di chuyển thường là nằm trong cái bộ ADAS, nghĩa là hỗ trợ lái xe an toàn. Tuy nhiên thì với N5 Dual ấy thì các bạn sẽ có tính năng này nhưng không có ADAS. Các bạn lưu ý mình đã có một cái video nói chi tiết về cái tính năng ADAS ở trên các cái dòng cam hành trình. Về cơ bản ấy, những cái tính năng đấy mà được tích hợp sẵn ở trên cam ấy thường là nó đem lại cho chúng ta một cái trải nghiệm không tốt. Thế nhưng mà riêng với N5 Dual thì khác các bạn nhé. Nó sẽ sử dụng một cái radar riêng.
Cái radar này thì các bạn phải mua rời chứ không có sẵn ở trong bộ sản phẩm khi mà chúng ta mua mới đâu. Và khi các bạn lắp đặt cái radar này thì lúc đấy cái tính năng ADAS nó mới hoạt động và cái mức độ cảnh báo sẽ chính xác hơn rất nhiều so với những cái dòng camera hành trình phổ thông khác. Đây là dựa trên lý thuyết thôi nhá. Còn về thực tế thì mình sẽ có một cái video test thử để xem thực sự nó có hiệu quả hay không. Rồi và bây giờ thì chúng ta sẽ tới một cái phần nữa, đấy chính là phần ngôn ngữ. Thì chiếc N5 Dual này là cái mẫu cam đầu tiên của hãng DD-Pi mà chúng ta sẽ có full tiếng Việt. Full tiếng Việt ở đây là gì? Nghĩa là ở trên cái ứng dụng DD-Pi thì chúng ta đã có tiếng Việt. Tất cả những cái mẫu cam DD-Pi thì đều có tiếng Việt. Thế nhưng ở trên cam, những cái thông báo, những cái cảnh báo nhắc nhở ấy thì N5 Dual là phiên bản đầu tiên có tiếng Việt các bạn nhé. Còn tất cả những cái phiên bản khác ra đời trước N5 Dual thì đều sử dụng tiếng Anh hết. Và bây giờ thì mình sẽ cho các bạn nghe một số những cái thông báo bằng tiếng Việt ở trên chiếc N5 Dual này. Xe phía trước đã di chuyển. Lỗi camera sau. Vâng, và các bạn đã thấy là những cái âm thanh phát ra bằng tiếng Việt thì nghe cũng vui đúng không? Nhất là cái âm thanh xe phía trước di chuyển. Với những cái dòng cam khác ấy thì nó cảnh báo bằng tiếng Anh. Chúng ta nghe quen rồi thì chúng ta cũng biết đấy là cái gì. Hoặc là các bạn thạo tiếng Anh thì các bạn cũng sẽ biết đấy là thông báo gì. Thế nhưng mà người Việt Nam, những người không thạo tiếng Việt hay là mình nói thật kể cả các bạn thạo tiếng Anh đi nữa, nếu như có một cái thông báo bằng tiếng mẹ đẻ nghe nó vẫn kiểu dễ chịu hơn so với một cái thông báo bằng tiếng Anh đúng không? Nói chung là DD-Pi tích hợp tiếng Việt lên chiếc N5 Dual này rất là hay. Và hy vọng các cái mẫu sau thì DD-Pi cũng sẽ tích hợp đầy đủ tiếng Việt để cho người Việt Nam mình sử dụng một cách trơn tru nhất. Rồi và bây giờ thì chúng ta sẽ tới cái yếu tố quan trọng nhất của một chiếc cam hành trình, đấy là cái chất lượng ghi hình. Và trước khi chúng ta xem cái hình ảnh của chiếc N5 Dual thì mình sẽ nói qua một chút về cái thông số kỹ thuật của chiếc N5 Dual này nhá. Thì cái chiếc cam này sẽ có độ phân giải là 4K và nó sử dụng cảm biến ảnh của Sony IMX415, góc nhìn rộng là 140 độ và khẩu độ là f1.8. Và với cái thông số này kết hợp với một số những cái công nghệ của DD-Pi hỗ trợ ghi hình thì đảm bảo với các bạn luôn cái chất lượng ghi hình của nó sẽ cực đẹp. Và bây giờ thì mình sẽ cho các bạn xem. Đầu tiên thì mình sẽ ghi hình ở điều kiện ánh sáng tốt đi. Thì với cái cảm biến ảnh của Sony IMX415 thì cái chất lượng ghi hình phải nói với các bạn luôn nó thuộc top đầu luôn. Nếu như mà so sánh ở thời điểm hiện tại thì nó chỉ thua cái cảm biến ảnh của Sony, cũng là của Sony, nhưng mà cái mã mới nhất đấy là IMX678 mà thôi. Và cái điểm mạnh của cảm biến IMX415 đấy chính là cái màu sắc hình ảnh ấy thì nó khá là gần với cái mắt thật của chúng ta và cái mức độ chi tiết và mịn màng nó cũng rất là tốt. Rồi và bây giờ thì mình sẽ chuyển sang điều kiện ghi hình buổi tối nhưng mà có đèn đường nhá. Thì đây các bạn nhìn thấy khẩu độ f1.8 IMX415 mình cho các bạn xem cực đẹp. Và tất cả những cái hình ảnh nếu như mà nhìn ở hai bên đường thì các bạn đều thấy rõ đúng không? Nếu như chẳng may có cái tình huống nào mà áp vào thì mình tin chắc là cái chiếc cam này nó sẽ ghi hình rất là rõ ràng. Rồi bây giờ thì mình sẽ thử ở cả điều kiện ghi hình mà không có đèn đường. Đây các bạn sẽ thấy ở đây thì mình sẽ dựa hoàn toàn vào đèn của xe thôi. Thì các bạn sẽ thấy là cái hình ảnh nó cũng đang rất là tốt đúng không? Ở hai bên đường thì chúng ta vẫn hơi lờ mờ nhìn thấy. Nếu như mà có tình huống ở hai bên đường thì mình nghĩ là lờ mờ thì chúng ta vẫn có thể nhìn được. Rồi và bây giờ thì mình sẽ hạ xuống một nấc nữa. Đấy chính là ghi hình không có đèn đường và mình tắt luôn cả cái đèn xe đi. Đấy các bạn sẽ thấy ở cái điều kiện này thì một số cái dòng cam ấy là nó sẽ tối đen như mực luôn. Còn với chiếc N5 Dual này thì các bạn vẫn nhìn thấy lờ mờ, thực ra là lờ mờ thôi chứ không ra cái gì đâu. Thế nhưng mà nếu như so sánh với một số những cái dòng cam khác thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ có một cái chất lượng ghi hình tốt hơn rất nhiều ở điều kiện ánh sáng yếu. Ok, như vậy thì mình đã đánh giá chi tiết xong cái chiếc cam hành trình DD-Pi N5 Dual rồi. Và nếu như các bạn thấy cái sản phẩm này phù hợp với nhu cầu sử dụng của mình, các bạn chú ý dưới phần mô tả mình sẽ để lại cái link mua hàng cho các bạn tham khảo. Và chắc chắn với các bạn luôn, ở đấy sẽ có một cái mức giá cực kỳ cạnh tranh so với mặt bằng chung của thị trường hiện nay. Và nếu như các bạn thấy video này hay hữu ích với các bạn thì các bạn nhớ ấn nút like và đặc biệt là ấn nút đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhá. Rồi, và video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.